bao giờ bạn tự hỏi vì sao tổ tiên ta sống giữa núi rừng, không bác sĩ, không bệnh viện vẫn sống thọ đến 100 tuổi, còn con người hiện đại dù có đủ thuốc men, đủ công nghệ lại ngày càng yếu ớt, bạc tóc khi mới ngoài 30 và mệt mỏi từ trong tâm hồn? Bạn nghĩ nguyên nhân là do thực phẩm, do môi trường, do công việc? Không sai, nhưng vẫn chưa đủ, bởi còn một thứ giết chết tuổi thọ của bạn mỗi ngày một cách âm thầm. Một thứ mà cổ nhân luôn nhắc đến, nhưng con người hiện đại lại xem nhẹ. Nó không phải là bệnh, không phải tai nạn, mà là ham muốn. Ham muốn khiến bạn thao thức, khiến tâm không yên, khiến trí rối loạn, khiến thân suy kiệt. Và nếu không biết cách tiết chế, ham muốn chính là con dao giấu trong tay bạn, cắt từng sợi tuổi thọ mỗi ngày. Trong video này, bạn sẽ khám phá bí mật sống thọ ngàn đời của người xưa. Vì sao người hiện đại dù đủ đầy vẫn sống ngắn hơn, và cách để bạn tăng tuổi thọ từ trong tâm. Không cần thuốc, không cần tốn kém. Đừng bỏ lỡ, bởi video này không chỉ giúp bạn sống lâu hơn, mà còn giúp bạn sống an, sống khỏe, sống đáng sống mỗi ngày. Xem đến cuối để tìm ra điều bạn đang vô tình làm mỗi ngày, khiến mình già đi nhanh hơn. Một là tinh, khí, thần là gốc sống của con người. Có một bí mật mà y học hiện đại chỉ mới bắt đầu chạm tới, còn người xưa thì đã truyền lại từ ngàn năm. Con người sống là nhờ tinh, khí, thần. Đó không phải là khái niệm mơ hồ, mà là ba trụ cột cốt lõi, là gốc rễ của sự sống. Tinh là gốc, khí là sức sống, thần là sự tỉnh thức, là ánh sáng trong tâm. Một người có thể giàu sang, có thể đẹp đẽ bên ngoài, nhưng nếu thiếu một trong ba thứ ấy thì chẳng khác nào cây đã mục rễ, chỉ chờ ngày gãy đổ. Người xưa tin rằng tinh, khí, thần, tam bảo bất túc, nhân sinh bách bệnh nhi sinh. Nghĩa là nếu ba thứ tinh, khí, thần không đầy đủ thì trăm bệnh sẽ phát sinh. Và điều đáng buồn là trong xã hội hiện đại, con người đang tự đánh mất tam bảo ấy mỗi ngày mà không hay biết. Tinh không chỉ là vấn đề sinh lý, đó là nguyên khí nguyên bản, là phần tinh túy nhất mà vũ trụ ban cho ta ngay từ giây phút đầu tiên được hình thành trong bụng mẹ. Y học cổ gọi đó là thiên quý, là kho báu do trời ban. Mỗi giọt tinh là kết tinh của kẽm, enzyme, da, nội tiết tố và rất nhiều vi chất quan trọng, là những thứ cần thiết để nuôi dưỡng não bộ, tủy sống, xương cốt, hệ miễn dịch. Người xưa quan sát sâu sắc và phát hiện tinh hóa tủy, tủy hóa não. Tinh là gốc sinh ra tủy sống sinh ra não. Nên một người tổn tinh thì tổn não, suốt nhiều thì trí lực giảm, học không vào, nhớ không lâu, sống mà lúc nào cũng mệt mỏi, đờ đẫn. Bạn nghĩ đó là stress, là thiếu ngủ? Không, đó có thể là do bạn đang tự rút máu tim mình qua những ham muốn, những lần buông thả mà không ý thức. Một lần xuất tinh là hàng trăm triệu trùng bị mất đi, kèm theo đó là một lượng lớn kẽm, nội tiết tố, chất dẫn truyền thần kinh thứ đáng lẽ phải dùng để phục hồi tủy, nuôi dưỡng xương, hỗ trợ não bộ phát triển. Nếu tinh là gốc thì khí là động lực để con người tồn tại. Khí không chỉ là hơi thở vật lý, mà còn là luồng năng lượng sinh học vận hành toàn thân. Người yếu khí sẽ thấy chân tay lạnh, bụng đầy, trí óc trì trệ, dễ cáu giận, khó kiểm soát cảm xúc. Khí hao tổn là do lao lực, ăn uống sai cách, nhưng nhiều nhất là do cảm xúc tiêu cực và lối sống thiếu kỷ luật. Ham vui quá mức, sống đảo lộn ngày đêm, tâm trí bất an thì khí huyết sẽ rối loạn. Thật ra, bạn có thể cảm nhận điều này dễ dàng. Sau một đêm buông thả, hôm sau bạn dậy thấy mệt, mắt thâm, trí nhớ kém, người không còn sinh lực. Đó là vì khí trong người đã bị tiêu hao cùng lúc với tinh. Mà khi khí suy thì thần phần quý nhất trong người cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Thần là sự minh mẫn, tỉnh thức, là khả năng định hướng cuộc đời, biết mình là ai, sống vì điều gì. Một người còn tinh và khí, nhưng nếu thần đã tán
thì sống như một cái xác không hồn, không còn lý tưởng, không còn ý chí, không còn ước mơ. Người xưa có câu: mất tinh thì mỏi, mất khí thì yếu, mất thần thì loạn. Khi thần bị tổn thương, bạn sẽ dễ rơi vào trạng thái lo âu, hoang mang, mất phương hướng. Bạn sẽ dễ nghiện game, nghiện tình dục, nghiện mạng xã hội, bởi vì tâm không còn định, thần không còn sáng. Tại sao người xưa sống lâu mà người nay lại bạc tóc sớm? Bởi vì người xưa giữ tinh, dưỡng khí, nuôi thần. Còn con người ngày nay buông tinh, loạn khí, tán thần. Người xưa sống thuận tự nhiên, biết điều độ, biết tiết chế dục vọng. Còn chúng ta sống vội, sống gấp, sống trong cám dỗ 24/7. Mọi thứ đều có thể truy cập bằng một cú chạm. Và vì quá dễ dàng, chúng ta đánh đổi sự tỉnh thức lấy khoái cảm tạm thời. Cuộc sống không trừng phạt bạn ngay lập tức. Nó chỉ âm thầm lấy đi từng chút một giọt tinh, một phần sinh lực, một chút minh mẫn, đến khi bạn chợt nhìn lại đã không còn gì để giữ. Vì vậy, hãy bắt đầu học cách tiết chế, biết sống chậm lại, biết thở sâu, ăn đúng, ngủ đủ, suy nghĩ sạch và yêu bản thân mình bằng cách bảo vệ tam bảo: tinh, khí, thần. Bởi nếu mất nó, bạn không còn gì để bắt đầu lại. Và nếu giữ được nó, bạn giữ được tất cả. Hai là ham muốn là con dao hai lưỡi. Cuộc sống hiện đại như một cơn lốc. Nó cuốn người ta vào những cám dỗ rực rỡ, ngọt ngào nhưng dễ dàng đánh đổi bằng tuổi thọ, sức khỏe và cả sự bình an nội tâm. Trong cuồng quay đó, một thứ bản năng đã từ lâu trở thành công cụ để thị trường khai thác, để văn hóa tô vẽ và để con người lạm dụng đến tận cùng. Đó là ham muốn. Ham muốn không sai, nó là một phần rất thật của con người. Tình dục là bản năng sinh tồn, là động lực giúp duy trì giống loài, gắn kết tâm lý giữa hai thân xác. Nhưng điều nguy hiểm là khi ham muốn không còn được nhận diện đúng bản chất, khi nó bị phóng đại, bị nuông chiều quá mức, thì thứ vốn dĩ là bản năng lại trở thành gốc rễ của khổ đau. Ngày nay, người ta yêu vội, sống vội và quan hệ vội, không có thời gian để hiểu nhau, không có sự kết nối sâu sắc giữa tâm hồn, không còn ý niệm về sự thiêng liêng của cơ thể. Người ta đến với nhau vì cảm xúc thoáng qua, vì khoái cảm tức thời, vì muốn khỏa lấp một nỗi cô đơn mơ hồ. Nhưng sau mỗi lần như thế, thứ còn đọng lại không phải là bình yên, mà là một khoảng trống lớn hơn, mệt mỏi hơn, tê liệt cả thân xác lẫn tinh thần. Người xưa không phải không ham muốn, cũng không phải là những con người cấm dục khô khan, nhưng họ có trí tuệ để hiểu rằng dục vọng là con dao hai lưỡi. Một lưỡi mang lại khoái cảm ngắn ngủi, lưỡi còn lại cứa thẳng vào sinh lực, làm hao tổn tinh khí, rút kiệt tủy não, làm tiêu tán thần minh. Họ hiểu rằng nếu sống thuận theo dục thì con người sẽ giống như ngọn đèn không dầu, cháy bùng lên rồi lụi tắt. Vì thế, họ chọn sống theo phòng trung chi đạo. Đó là một nghệ thuật sống tỉnh thức trong đời sống vợ chồng, không chỉ để thỏa mãn mà để dưỡng sinh, để chuyển hóa, để giữ gìn sinh lực cho một đời khỏe mạnh và dài lâu. Người xưa quan niệm rằng dục là dòng nước chảy xiết. Nếu biết dẫn dòng, ta có thể dùng nó để tưới mát ruộng đồng, làm quay bánh xe nước, phát điện, nuôi sống cả cánh đồng. Nhưng nếu không biết điều tiết, dòng nước ấy sẽ cuốn trôi hết cả đất đai, nhà cửa, cuốn cả thân tâm vào bùn lầy đắm đuối. Càng đuổi theo khoái cảm, con người càng đánh mất sự quân bình. Họ cảm thấy cơ thể yếu đi mà không biết vì sao, mất ngủ mà không rõ nguyên nhân, trí nhớ kém, dễ cáu giận và đôi khi rơi vào trầm cảm. Những biểu hiện ấy không phải là ngẫu nhiên, mà là lời cảnh báo thầm lặng từ cơ thể rằng ta đã đi quá xa khỏi nhịp sống tự nhiên. Trong cổ thư Đông Y, người xưa viết rằng mỗi lần hao tinh là một lần rút đi sinh lực. Tinh khí là cội gốc của sự sống. Mỗi giọt tinh là kết tinh của nhiều dưỡng chất quý giá, là phần tinh túy được tích lũy từ máu, từ dinh dưỡng, từ thận khí, và phải mất nhiều ngày, thậm chí nhiều tuần để phục hồi. Nhưng ngày nay,
con người lại tiêu hao nó chỉ trong vài phút cảm xúc, vài lần buông thả trong đêm. Khi tinh suy, khí sẽ loạn. Khi khí loạn, thần sẽ tán. Khi thần tán, thì người không còn minh mẫn để sống đúng hướng nữa. Họ dần trở nên lệ thuộc vào cảm xúc, bị dẫn dắt bởi dục vọng, sống mơ hồ trong khoái cảm mà tưởng đó là hạnh phúc. Nhưng sự thật là càng vui thì càng mệt, càng tận hưởng thì càng trống rỗng. Người xưa có câu, vật cực tất phản. Mọi sự khi đến tận cùng thì sẽ đảo ngược. Vui đến tột đỉnh rồi sẽ sinh mệt, mệt sẽ sinh bệnh, bệnh sẽ sinh khổ. Đó là quy luật tự nhiên mà không ai có thể tránh được. Sống biết điều độ là một dạng tu hành thầm lặng. Tiết chế không phải là kìm nén, mà là chủ động nhận ra giới hạn của mình, biết đâu là đủ, đâu là vừa. Cũng giống như ăn uống, nếu ăn ngon mà không biết điểm dừng thì món ngon cũng trở thành độc dược. Dục cũng vậy, nếu không có trí tuệ soi đường thì nó không chỉ lấy đi sức khỏe, mà còn lấy đi cả sự tôn trọng bản thân, sự minh mẫn và phẩm chất làm người. Vì thế, sống tỉnh thức giữa thời đại nhiều cám dỗ này không phải là yếu đuối, mà là biểu hiện của người mạnh mẽ thật sự. Người biết từ chối khi cần, biết giữ mình khi phải, và biết rằng có những niềm vui lớn hơn, sâu hơn, bền hơn nằm ở bên kia sự tiết chế. Người ấy mới thật sự làm chủ được cuộc đời. 3 là dưỡng sinh phòng tho là bí quyết trường thọ ngàn đời. Từ ngàn xưa, các bậc tu đạo, đạo sĩ, thiền sư hay những người theo con đường tu luyện đều không xem tình dục là cấm kỵ. Họ không kiêng khem như một hình thức ép sát, mà là vì họ hiểu sâu sắc một chân lý, rằng tinh khí là gốc rễ của sự sống, là phần năng lượng quý báu nhất mà trời đất ban tặng. Và nếu biết giữ gìn, chuyển hóa, thì nó có thể trở thành nguồn sinh lực vô tận, nuôi dưỡng cả thân và tâm. Người tu hành gọi đó là công phu hồi xuân, không phải vì mong muốn níu kéo tuổi trẻ, mà là để làm mới lại toàn bộ sinh lực. Họ luyện khí để tinh không bị thoát ra ngoài, mà dẫn ngược lại vào trong, cho đi khắp thân thể. Từ vùng đan điền là nơi chứa khí, họ vận công đưa khí theo hai mạch chính là nhâm và đốc, chảy qua lưng, qua ngực, qua huyệt bách hội trên đỉnh đầu, nuôi dưỡng não bộ, làm sáng con mắt, mạnh bộ xương, và khiến tâm thần yên tĩnh như mặt hồ buổi sớm. Đó không phải là điều huyễn hoặc, mà là bí quyết dưỡng sinh đã được lưu truyền hàng ngàn năm. Bởi người xưa hiểu rằng khi tinh không bị thất thoát, nó sẽ chuyển hóa thành khí. Khí được vận hành đúng cách thì thần mới ổn định. Một người có tinh, có khí, có thần đầy đủ thì sống thọ, sống khỏe và sống an. Dưỡng sinh phòng thế không phải là chuyện chỉ dành cho các đạo sĩ ẩn cư trong núi rừng. Người bình thường, sống giữa đời thường, cũng hoàn toàn có thể học được cách giữ gìn thân thể, như một ngôi đền thiêng liêng không thể bị xâm phạm tùy tiện. Không phải là cấm dục tuyệt đối, mà là học cách tiết chế, biết đâu là vừa đủ, biết tôn trọng thân xác của chính mình và người bạn đời. Tình dục không nên là cuộc giải trí chóng vánh, mà là sự kết nối thiêng liêng, nơi hai năng lượng gặp nhau, hòa vào nhau trong sự tỉnh thức và yêu thương. Càng hiểu rõ sự quý giá của tinh khí, con người càng biết quý trọng từng hành vi của mình. Mỗi lần quan hệ là mỗi lần tiêu hao một phần sinh lực. Nếu không đủ khỏe, không đủ dưỡng chất, không đủ khí lực thì mỗi lần như thế là một lần lùi bước, gần hơn về phía bệnh tật và lão hóa. Người xưa nói, dùng thì giữ, không dùng thì mất. Câu ấy tưởng chừng nghịch lý, nhưng là một quy luật cực kỳ sâu sắc trong dưỡng sinh. Nếu ta biết sử dụng đúng mức, điều độ, thì cơ thể sẽ có động lực sản sinh và hồi phục. Nhưng nếu ta buông thả, sử dụng quá mức, không biết giữ gìn, thì cơ thể sẽ kiệt quệ, không còn khả năng tái tạo. Giữ tinh không có nghĩa là khô khan, mà là làm chủ năng lượng của mình, là để tinh hóa khí, khí hóa thần. Thần hoàng hư là con đường giúp con người trở về với trạng thái nguyên thủy, mạnh mẽ, sáng suốt như thuở ban đầu. Người biết dưỡng sinh là người sống thuận theo tự nhiên. Mùa xuân sinh, mùa hạ trưởng, mùa thu thu, mùa đông tàn,
Đó là quy luật vận hành của trời đất, và cũng là cách con người nên sống. Phòng tới cũng vậy, không nên diễn ra vô độ, bất kể thời điểm, bất kể trạng thái cơ thể, mà phải biết lựa lúc, biết tiết chế, biết kết hợp giữa dưỡng sinh và khoái cảm, giữa sinh lý và đạo lý. Sống theo cách đó, cơ thể sẽ dần trở nên nhẹ nhàng, đầu óc sáng suốt, tâm hồn tĩnh lặng, da dẻ hồng hào, mắt sáng, lưng thẳng, bước chân vững vàng. Đó không phải là kết quả của thuốc bổ hay mỹ phẩm, mà là thành quả của một đời sống tỉnh thức và tiết chế. Người càng sống tỉnh, càng biết cách giữ gìn, càng có tuổi thọ dài. Bởi khi tinh khí không bị rút cạn, thần trí sẽ không bị rối loạn. Và khi thần an thì tâm an. Mà tâm an là nền tảng lớn nhất của sức khỏe và hạnh phúc. Dưỡng sinh phòng the, xét cho cùng, là con đường quay về với chính mình, là sự tỉnh táo giữa những cám dỗ, là sự lựa chọn giữa sống sâu và sống nhanh. Và những ai biết trân trọng cơ thể mình như một báu vật sẽ được trời đất ban cho sức khỏe, trí tuệ và sự an lạc thật sự từ bên trong. Không phải sống lâu mới là thành công, mà là sống khỏe, sống vui, sống đủ đầy tinh khí mỗi ngày. Đó mới là thành tựu của một đời người hiểu đạo. 4 là tinh trùng và não bộ đang tranh giành cùng một nguồn sống. Khi bạn lặng yên một chút, ngồi lại giữa bộn bề đời sống để nhìn vào cơ thể mình, bạn sẽ thấy một điều kỳ diệu. Cơ thể con người là một cỗ máy tinh vi và thần bí. Trong đó mỗi tế bào, mỗi dòng năng lượng đều đang kết nối chặt chẽ với nhau. Không có gì là thừa thãi, cũng chẳng có gì tồn tại đơn lẻ. Và trong mối quan hệ giữa tinh trùng và não bộ, ta sẽ nhìn thấy một cuộc tranh giành rất khốc liệt, bởi cả hai đều sống nhờ vào một nguồn dưỡng chất quý giá như nhau. Khoa học hiện đại đã lên tiếng xác nhận điều mà cổ nhân từng linh cảm từ ngàn xưa. Não bộ và tinh hoàn cùng cần một loại nguyên liệu để hoạt động tối ưu. Đó là da, là axit béo thiết yếu cho sự phát triển thần kinh và khả năng sinh sản. Khi bạn buông thả trong khoái cảm, khi bạn sống quá độ với dục vọng, bạn đang làm một cuộc đánh đổi âm thầm, rút cạn dưỡng chất của não để nuôi dục vọng trong chốc lát. Mỗi lần xuất tinh, cơ thể tiêu hao không chỉ là tinh trùng, mà là cả một hệ thống enzyme, vitamin, khoáng chất, kẽm. Và đặc biệt là da là những thứ cần thiết để nuôi dưỡng thần kinh, củng cố trí nhớ, ổn định tinh thần. Vậy nên không có gì lạ khi nhiều người cảm thấy mệt mỏi, uể oải, thậm chí đau đầu sau mỗi lần quan hệ. Bởi lẽ đó là lúc não bộ rơi vào trạng thái thiếu hụt nghiêm trọng. Nó như cỗ máy bị rút nhiên liệu mà chưa kịp nạp lại. Điều này không phải mê tín, không phải lời hù dọa của cổ nhân, mà là một sự thật được chứng minh bởi y học hiện đại. Tinh dịch chứa nhiều dưỡng chất có cấu trúc tương đồng với dịch tủy sống. Thứ dịch lỏng quý giá nằm trong ống tủy, giúp bảo vệ hệ thần kinh trung ương, duy trì sự minh mẫn, khả năng học hỏi và làm chậm quá trình lão hóa. Khi bạn phung phí tinh dịch, cũng là lúc bạn đang rút cạn tủy sống, là nơi lưu giữ sự trẻ trung và khỏe mạnh bậc nhất trong cơ thể. Hình dung cơ thể bạn như một quả bóng căng tròn, tràn đầy sinh lực. Mỗi lần buông thả, mỗi lần không kiểm soát, là mỗi lần bạn xì hơi trái bóng ấy. Ban đầu có thể chưa thấy gì, vẫn còn sức lực, vẫn còn ý chí. Nhưng rồi một ngày kia, bạn sẽ chợt thấy mình yếu đi nhanh chóng, mắt mờ, lưng mỏi, trí nhớ kém, tinh thần bất an, và tuổi trẻ dường như trôi tuột khỏi tay. Cổ nhân dạy rằng tinh, tủy, não thông nhau, nghĩa là tinh khí nếu được giữ gìn sẽ hóa tủy, tủy sẽ sinh não, và não sẽ sinh thần. Nhưng ngược lại, nếu bạn để tinh thất thoát thì tủy cũng mòn, não cũng yếu, và thần sẽ tán loạn. Một người có tinh thần rối loạn, trí não suy kiệt, thì làm sao có thể sống an vui hay thọ lâu? Trong thời đại sống nhanh, yêu vội, người ta quên mất việc bảo vệ sinh lực cho bản thân. Người trẻ ham vui, coi khoái cảm là đỉnh cao của sự sống. Nhưng cái đỉnh ấy, khi leo quá nhanh, sẽ dễ hụt hơi, dễ té ngã.
Và chính dục vọng không kiểm soát lại trở thành nguyên nhân sâu xa cho rất nhiều bệnh lý hiện đại: trầm cảm, lo âu, mệt mỏi mãn tính, rối loạn nội tiết, suy giảm trí nhớ sớm. Nếu bạn muốn minh mẫn, hãy giữ tinh. Nếu bạn muốn sáng suốt, hãy giữ não. Nếu bạn muốn khỏe mạnh, hãy học cách tiết chế. Ham muốn không phải là kẻ thù, nhưng buông thả chính là tự sát chậm. Biết tiết chế, bạn sẽ không chỉ sống lâu, mà còn sống sâu, sống sáng và sống có phẩm chất. Không ai cấm bạn yêu, không ai cấm bạn hưởng thụ cuộc sống. Nhưng nếu bạn muốn gặt hái quả ngọt lâu dài, bạn phải học cách giữ gìn hạt giống quý nhất bên trong mình. Đó là tinh khí, là món quà mà trời đất đã ban để nuôi não, nuôi tủy, nuôi thần và cuối cùng nuôi cả một đời người. Sống khôn ngoan không phải là sống buông thả. Sống khôn ngoan là biết giới hạn ở đâu, biết khi nào nên dừng lại, và biết rằng mỗi hành vi hôm nay đều đang định hình sức khỏe, trí tuệ và tuổi thọ của bạn ngày mai. Giữ tinh, giữ não, giữ thần, đó là giữ lấy chính mình. 5 là chuyển hóa dục, tăng tuổi thọ, sống đời tỉnh thức. Con người sinh ra mang theo mình một ngọn lửa. Ngọn lửa đó chính là dục. Nó là động lực cho sự sống, là mầm mống của sáng tạo, là chiếc cầu nối giữa thân thể và linh hồn. Nhưng cũng chính ngọn lửa đó, nếu không được điều tiết, sẽ trở thành đám cháy thiêu rụi đời người trong mệt mỏi, bệnh tật và khổ đau. Phật dạy, tham dục là gốc của mọi khổ đau. Nhưng Đức Phật không bắt ta diệt dục, không khuyên phải chối bỏ bản năng, mà là chuyển hóa dục, biến dục vọng từ một ngọn lửa phàm tục thành ánh sáng của trí tuệ, từ bản năng sinh lý thành lòng yêu thương rộng lớn, từ ham muốn chiếm hữu trở thành sự tỉnh thức biết đủ và buông xả. Chuyển hóa chứ không đàn áp, chuyển hóa chứ không chạy trốn. Bởi lẽ dục là phần tự nhiên của con người. Nó không xấu, chỉ là ta dùng nó như thế nào. Người xưa hiểu điều đó. Họ không cấm dục, nhưng họ biết tiết chế, không sống vội, không yêu cuồng, không để dục vọng lấn át lý trí. Họ thiền định để soi sáng lòng mình. Họ luyện khí công để dẫn năng lượng dục lên não, hóa dục thành đạo. Họ ăn thực dưỡng để nuôi cơ thể nhẹ nhàng, thanh tịnh, không kích thích dục vọng một cách vô minh. Họ sống đơn sơ mà tròn đầy, không cần thuốc bổ, không sợ già nua, bởi họ giữ được cái gốc sinh mệnh, gọi là thiên quý, tức tinh khí nguyên bản được trời đất ban tặng từ khi mới sinh ra. Người đời nay, ai cũng hỏi, ăn gì để sống thọ, uống gì để bổ não, dùng thực phẩm gì để giữ thanh xuân. Nhưng mấy ai tự hỏi, bớt ham muốn gì để sống lâu hơn? Bởi lẽ tuổi thọ không chỉ nằm trong thực phẩm, mà nằm ở cách bạn sống. Dục vọng càng nhiều, thần khí càng tiêu hao, ham muốn càng cao, nội lực càng cạn kiệt. Cơ thể giống như một bình nước nóng, nếu ngày nào cũng mở van xả ra quá nhiều, thì dù bạn có đổ vào đó bao nhiêu thuốc bổ, cũng chẳng giữ được hơi ấm bao lâu. Muốn trường thọ, không phải vì bạn chạy trốn ham muốn, mà là bạn nhìn thẳng vào nó với tỉnh thức, nhận ra mỗi khi cơn thèm khát nổi lên, nó không phải là thứ bạn phải tuân theo, mà là điều bạn có thể quan sát. Từ đó, bạn dần dần chuyển hóa dục thành nội lực, chuyển khát vọng chiếm hữu thành khát vọng phụng sự, chuyển sự tìm kiếm khoái cảm thành sự vun trồng từ bi và trí tuệ. Người biết chuyển hóa dục là người tự do thật sự, bởi họ không còn bị lôi kéo, không còn là nô lệ cho bản năng. Họ dùng chính năng lượng dục để sáng tạo nghệ thuật, để cống hiến cho xã hội, để viết nên những dòng chữ đẹp, để vẽ nên những bức tranh đời có chiều sâu. Khi dục được chuyển hóa, con người không chỉ khỏe mạnh hơn, mà còn sống có phẩm chất hơn, sống có hướng đi rõ ràng, sống với trái tim bình an và tinh thần vững chãi. Cổ nhân có câu, muốn dưỡng sinh phải biết dưỡng tâm, muốn sống lâu phải biết sống chậm. Mà sống chậm không phải là sống lười, sống thụ động. Sống chậm là dừng lại đúng lúc, biết khi nào nên bước tiếp, khi nào nên dừng, biết nuôi dưỡng thay vì tiêu hao,
biết giữ tinh khí thay vì phung phí cho những cảm xúc chốc lát. Đó chính là cách sống của người tỉnh thức. Thế gian đầy dẫy những phương pháp dưỡng sinh, từ thuốc thang, thực phẩm chức năng đến yoga, thiền định, detox, nhưng không gì hiệu quả bằng việc dưỡng dục, tức là giữ cho gốc sinh lực trong thân không bị thất thoát. Cái gốc mà nếu biết trân quý, bạn sẽ không cần phải tìm kiếm bên ngoài nữa. Bởi sức khỏe, sự trẻ trung, minh mẫn và hạnh phúc tất cả đều có sẵn bên trong bạn. Người sống tỉnh thức sẽ dần thấy mình không còn bị lệ thuộc vào cảm xúc thất thường. Họ không cần phải tìm khoái cảm trong những thứ phù du. Mỗi hơi thở, mỗi bước chân đều tràn đầy năng lượng sống. Họ có thể làm ít mà vẫn hiệu quả, sống đơn giản mà vẫn thảnh thơi, bởi vì họ không bị thất thoát năng lượng vào những điều vô nghĩa. Và đó chính là bí mật lớn nhất của những người sống đến 90, 100 tuổi mà vẫn minh mẫn, vẫn khỏe mạnh, vẫn bước đi thong dong giữa đời. Không phải vì họ may mắn, mà vì họ biết gìn gìn. Không phải vì họ kiêng khem cực đoan, mà vì họ biết chuyển hóa đúng cách. Không phải vì họ có thuốc thần tiên, mà vì họ có trí tuệ và chánh niệm. Muốn sống lâu, trước hết hãy sống đúng. Muốn sống khỏe, trước hết hãy sống chậm. Muốn sống sâu, trước hết hãy chuyển hóa dục thành đạo. Đó là con đường không chỉ dẫn đến trường thọ, mà còn dẫn đến một đời người trọn vẹn. Bạn có thể không phải là người tu hành. Bạn có thể vẫn sống giữa chợ đời đầy những xô bồ, bon chen, đầy cám dỗ và mời gọi. Nhưng nếu giữa dòng chảy cuốn xiết đó, bạn biết giữ lại cho mình một phần thanh tịnh, biết dừng lại đúng lúc, biết chọn điều lành, biết tiết chế những thứ làm tiêu hao thân, tâm, trí, thì bạn đã là một người đang tu. Tu mà không cần khoác áo cà sa, tu mà không cần rút vào núi sâu. Tu giữa đời bằng chính sự tỉnh thức trong từng lựa chọn nhỏ nhất mỗi ngày. Tu không phải là từ bỏ thế gian, mà là sống giữa thế gian mà không bị thế gian kéo ngã, không bị dục vọng điều khiển, không để bản năng thấp kéo lùi đời sống cao quý. Tu là giữ thân thể như một ngôi đền linh thiêng, là trân trọng từng giọt tinh khí, từng nhịp thở, từng suy nghĩ phát ra từ nội tâm, là thấy được mỗi lần mình buông thả theo dục vọng, là mỗi lần mình đánh rơi một phần tuổi thọ, một phần sự sống quý báu không thể lấy lại. Trong mỗi con người đều có một dòng năng lượng thanh khiết, là thứ đã có từ khi ta còn là một bào thai trong bụng mẹ. Đó là tinh khí, là gốc rễ của sinh mệnh. Mỗi lần ta biết giữ gìn, nuôi dưỡng, là mỗi lần dòng năng lượng ấy được tích tụ lại, làm mạnh gân cốt, sáng đôi mắt, yên tâm thần, thăng hoa trí tuệ. Nhưng mỗi lần buông theo ham muốn bản năng, ta lại rút cạn chính nguồn sinh lực ấy, đổi nó lấy một khoảnh khắc khoái cảm, rồi để lại là những giờ phút trống rỗng, mỏi mệt, thậm chí hối hận. Đừng để tuổi thọ mất đi chỉ vì một phút buông thả. Đừng để đời sống ngắn lại vì những điều vốn dĩ có thể làm chủ. Có những ham muốn, nếu biết vượt qua, sẽ mở ra cho bạn một tầng sống mới cao hơn, sáng hơn, an lành hơn. Có những cảm xúc, nếu biết tỉnh táo quan sát thay vì đắm chìm, sẽ giúp bạn quay về với sự tự do nội tâm sâu thẳm mà không thứ khoái cảm nào có thể thay thế. Tu thân là bước đầu để tu tâm. Một người không biết giữ gìn thân thể, sớm muộn cũng bị thân thể phản bội. Khi sức khỏe đi xuống, trí lực cũng theo đó suy kiệt, rồi tâm hồn dễ sa đà vào những lo âu, bất an, mỏi mệt không dứt. Nhưng một người biết yêu quý cơ thể mình, biết tiết chế dục vọng, thì dù sống đời thường, vẫn mang dáng dấp của một người đang tu âm thầm, nhưng sâu sắc, không màu mè, nhưng tràn đầy nội lực. Bạn không cần phải cầu kỳ làm điều lớn lao. Chỉ cần mỗi ngày bạn biết quay vào trong, hỏi mình một câu: hôm nay ta có sống tỉnh thức không? Ta có giữ gìn thân, tâm, khí của mình không? Chỉ cần như vậy thôi là bạn đã bước đi trên con đường chuyển hóa, là bạn đang gieo mầm sống lâu, sống khỏe, sống an lạc từ bên trong. Người tu giỏi không phải người biết tụng nhiều kinh, biết ăn chay trường hay ngồi thiền hàng giờ, mà là người biết tránh một lỗi nhỏ khi không ai nhìn thấy.
biết giữ một năng lượng khi không ai yêu cầu, biết lặng lẽ trân trọng sinh mệnh mà không ai hay. Đó mới là người tu trong thầm lặng, trong chánh niệm và trong sự tỉnh thức tuyệt vời nhất. Thế nên, nếu bạn đang sống giữa đời và còn nhiều trách nhiệm, hãy bắt đầu bằng một việc đơn giản: giữ lại tinh khí của mình. Đừng để nó tan ra vì những thứ phù phiếm. Đừng để bản năng nhất thời đốt cạn cả một kiếp sống. Hãy dùng sự tỉnh thức để làm chủ chính mình, dùng chánh niệm để làm giàu thân, tâm, trí, và dùng trí tuệ để chuyển hóa dục vọng thành yêu thương, sáng tạo, phụng sự. Bởi vì chỉ cần bạn sống tỉnh thức, mỗi ngày trôi qua đều là một ngày tu, mỗi hơi thở đều là một bước trở về, mỗi lần tiết chế là một lần trưởng thành, và mỗi giây phút giữ gìn là một giây phút được ban phước. Tu không đâu xa, tu là giữ thân. Giữ thân chính là giữ mệnh, và giữ mệnh là giữ lấy cả một kiếp sống đáng giá mà vũ trụ đã ban cho bạn. Hãy sống xứng đáng với món quà ấy bắt đầu từ hôm nay. Cảm ơn các bạn đã xem hết nội dung của chúng tôi. Kính chúc các bạn luôn an lành và hạnh phúc trong cuộc sống. Đừng quên nhấn nút đăng ký theo dõi kênh Cổ Nhân Xưa. Nếu thấy hay và bổ ích thì hãy chia sẻ video này cho bạn bè và người thân cùng xem. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong nội dung tiếp theo.